Chào bạn, có hội viên copy mình nói về sự khác biệt địa phương và phân ngôn của Trung Quốc. Tại vì mình thấy đó không đủ cho mình làm một video có 25 phút. Cho nên sau đó mình đăng post hỏi hội viên. Họ cũng quan tâm vấn đề khác nào về Trung Quốc. Sau đó mình thu thập các câu hỏi. Thế đó có thể phân ra thành 3 chủ đề. Một là tại sao Trung Quốc có thể luôn luôn thống nhất. Hai là trong nội bộ Trung Quốc có gì khác biệt. Ba là cái mà gọi là văn minh Trung Hoa cụ thể là gì. Mình muốn thẳng thắn báo cho các bạn rằng, đối với đại đa số người ấn tượng về Trung Quốc trong đầu óc của họ, thật ra là bị chế tạo bởi bộ máy tuyên truyền của các chính quyền Trung Quốc trong 70 năm đã qua. Nếu bạn thấu hiểu sự đấu tranh của các ý thế hệ và các thế lực của Trung Quốc trong 120 năm đã qua, thì bạn sẽ hiểu rằng, một là trong lịch sử đa số thời gian của Trung Quốc là trong tình trạng phân liệt mà không phải là thống nhất, hay là trong nội bộ Trung Quốc có mức độ khác biệt chiều cách thức hóa của cơ chế hành chính. Ba là văn minh Trung Hoa đã không tồn tại nữa. Tiếp theo, mình sẽ giải thích chi tiết. Có một sử gia Trung Quốc có tên là Các Kiến Hùng. Ông ấy có viết ra một bài văn là phân lâu lại hợp, hợp lâu lại phân, bàn luận về sự thống nhất, sự phân liệt và lịch sử Trung Quốc. Trong đó ông ấy có thống kê rằng từ khi nhà Tần thống nhất thiên hạ vào năm 211 trước công nguyên đến khi nhà Thanh sụp đổ vào năm 1911, thời gian thống nhất có 950 năm, chỉ chiếm 45% thôi. Cụ thể là như sau. Nhà Tần thống nhất thiên hạ vào năm 221 trước công nguyên, nhưng chỉ trải qua 12 năm thì có chiến tranh Sở Hán xảy ra. Nhà Hán được xây dựng vào năm 202 trước công nguyên, nhưng khi đó ở phương Nam có Nam Việt, Mông Việt và Âu Việt. Còn Hung Nô có chiếm lĩnh nhiều khu vực cũ của nhà Tần. Phải đến năm 110 trước công nguyên, Hán Vũ Đế mới thu hồi tất cả lãnh thổ, nhưng đến năm 8 thì có Vương Mãn Soán vị. Sau đó có nhiều ngày khởi nghĩa. Nói chung là thời gian thống nhất chân chính chỉ chiếm 58% của thời gian tồn tại của nhà Tây Hán. Sau đó nhà Đông Hán được xây dựng vào năm 25, nhưng phải đến năm 50 mới thu hồi tất cả lãnh thổ. Nhưng đến năm 184 thì có sự khởi nghĩa quân Khăn Vàng, sau đó quân phía các cỡ. Nói chung là thời gian thống nhất chân chính chỉ chiếm 69% thôi. Sau đó vào năm 2008, nhà Tần thống nhất lại Trung Quốc, nhưng chỉ trải qua 21 năm thì có nội chiến. Sau đó các dân tộc Du Mục đi vào Trung Nguyên, phải trải qua 288 năm nhà Tuổi mới thống nhất lại Trung Quốc, nhưng chỉ trải qua 22 năm lại có nội chiến. Đến năm 624, nhà Tần thống nhất lại Trung Quốc, nhưng đến năm 755 loạn An Sử xảy ra. Sau đó có nhiều quân phiệt các cỡ. Nói chung là thời gian thống nhất chân chính chỉ chiếm 45% của thời gian tồn tại của nhà Tần. Sau khi nhà Tần sụp đổ, phương Nam có nhà Tống, phương Bắc thì có nhà Liêu và nhà Kim, không phải là tình trạng thống nhất. Phải đến năm 1279, nhà Nguyên mới thống nhất Trung Quốc, chỉ trải qua 72 năm thì xảy ra nội chiến. Đến năm 1382, nhà Minh thống nhất lại Trung Quốc. Đến năm 1618, người Mãn thành lập Mãn Châu Quốc ở Đông Bắc, thời gian thống nhất chân chính chiếm 85%. Nhà Thanh đi vào Trung Nguyên vào năm 1644, nhưng phải đến năm 1683 mới thu hồi Đài Loan. Đến năm 1854 thì có sự khởi nghĩa của Thái Bình Thiên Quốc, sau đó cũng là các quân phiệt các cỡ, thời gian thống nhất chân chính chiếm 69%. Năm 1911 nhà Thanh sụp đổ, sau đó là quân phiệt Bắc dân các cỡ. Đến năm 1949, Tân Trung Quốc được xây dựng, nhưng đến bây giờ vẫn không thu hồi Đài Loan, cho nên vẫn là tình trạng phân liệt. Trong suốt 2 năm đã qua, đa phần thời gian là không thống nhất nhiều lắm. Ok, có lẽ nghe đến đây có người sẽ hỏi rằng, chính trị không luôn luôn thống nhất, nhưng văn hóa thì luôn luôn thống nhất. Văn hóa người Hán luôn luôn thống nhất, đúng không? Xin bạn quay bản đồ này. Khu màu cam là khu vực nổi tiếng Quang Thoại, khu màu khác là khu vực nổi tiếng Phân Ngôn. Theo tiêu chuẩn của đại đa số người Trung Quốc, Phân Ngôn là những ngôn ngữ nếu viết bằng chữ biểu âm thì không thể đọc hiểu, nhưng có thể biểu đạt bằng chữ Hán. Cả tiếng Quang Thoại và những Phân Ngôn đều được coi là tiếng Hán, nhưng tiếng Quang Thoại và Phân Ngôn là không thể giao tiếp với nhau. Cũng có nhiều từ ngữ trong Phân Ngôn có bằng chữ Hán biểu âm, nhưng thực ra là chữ vô nghĩa. Và 100 năm trước, 90% người Hán là mù chữ Hán. Thì bạn có thấy có một văn hóa Hán thống nhất không? Dù sao, có nhiều người bảo là tiếng Quang Thoại của bây giờ là hình thành sau nhà Thanh, hay nói là nhà Minh cũng được, là chịu ảnh hưởng của dân tộc Du Mục. Những Phân Ngôn này có gìn giữ nhiều cách phát âm cổ xưa hơn, tại vì nếu đọc thơ của nhà Tần và nhà Tống bằng những Phân Ngôn này thì có thể hợp vận hơn. Nếu đọc bằng tiếng Quang Thoại thì không thể hợp vận nhiều lắm, cho nên những Phân Ngôn
mới là tiến hành chân chính hơn.